Tinh Hoa Đạo Đời xin kính chào các anh chị và các bạn. Hôm nay xin chia sẻ với cả nhà một bài pháp tuyệt vời. Sống không giận, không hờn, không oán trách. Sống mỉm cười với thử thách chông gai. Sống vươn lên theo kịp ánh ban mai. Sống an hòa với những người chung sống. Sống là động nhưng lòng luôn bất động. Sống là thương nhưng lòng chẳng vấn vương. Sống yên vui danh lợi mãi coi thường. Tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Bản dịch tiếng Anh. Lie without anger, without hatred, without blame. May your life smile at challenges, obstacles. Keep up rising with the morning sunshine. Lie in harmony together with your fellows. Life is moving, but always keep your soul still. Life is loving, but always keep your heart human and light. Life a peaceful and happy life, but your love at fame and well. May your heart be immutable among the chẳng y full life stream. Thích Mạnh Hải. Siêu tầm và sẻ chia. Xin chân thành cảm ơn quý anh chị và các bạn đã chú ý lắng nghe, luôn ủng hộ, sẻ chia, để lại bình luận và đăng ký kênh để luôn nhận được những video mới nhất. Kính chúc cả nhà luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Xin hết.